Huyền Mộc Ký, quyển 3, tập 7, Cổ Điêu và Lòng Đố Kỵ. Chư vị bằng hữu thân mến, hẳn quý vị còn nhớ, sau khi bách tính nơi Bình Phùng Sơn cuối cùng đã được bình an, Giao Chân cùng các huynh đệ lại tiếp tục nương theo tấm bản đồ do Phong Tiềm vẽ ra để tìm đến Lộc Ngô Sơn. Chuyến đi này kéo dài mấy trăm lý, mang theo biết bao kỳ vọng về một cõi nhân gian thanh bình. Thế nhưng, cảnh tượng chờ đón họ ở phía trước, chao ôi, lại hoàn toàn nằm ngoài sức tưởng tượng của tất thảy. Vừa đặt chân đến Lộc Ngô Sơn, đập vào mắt chúng tiên là một cảnh tượng tiêu điều, hoang vắng đến lạnh cả sống lưng. Quý vị thử hình dung xem, nơi đây tuyệt nhiên không hề có lấy một bóng cây cối hay nhành hoa ngọn cỏ nào. Núi non thì lởm chởm những hình thù kỳ quái, sắc nhọn như dao rạch bầu trời. Hồ nước tuy có rất nhiều, nhưng kỳ lạ thay, nước trong hồ lại mang một màu xám xịt, ảm đạm vô cùng. Không hề có lấy chút màu xanh của rong rêu hay lao sậy vương vấn trên mặt nước. Toàn bộ ngọn núi bị bao trùm bởi một luồng tử khí nặng nề, tựa như chút sinh khí cuối cùng nơi đây đã bị rút cạn từ thuở nào rồi vậy. Nhưng chư vị có biết điều đáng sợ nhất ở đây là gì không? Đó chính là bách tính. Phàm là con người sống trên thế gian, ai nấy đều có đủ hỉ, nộ ai lạc, vui buồn sướng khổ, đúng không nào? Ấy thế mà, trên gương mặt của những phàm nhân tại Lộc Ngô Sơn này, tuyệt nhiên chỉ hẳn sâu hai chữ nộ và ai. Ánh mắt họ lúc nào cũng chứa đầy sự oán hận và bi thương. Dẫu tìm mỏi mắt, quý vị cũng không thể thấy, dẫu chỉ một tia hỉ lạc hay một nụ cười mỉm trên môi họ. Thật sự là quỷ dị. Giữa khung cảnh u ám đó, nhóm Giao Chân vừa từ trên đám mây ngũ sắc bước xuống, hạ gót ngay bên cạnh một hồ nước xám xịt. Khi mọi người đang tản ra chia nhau chuẩn bị công việc, Phong Tiềm vừa mới cất bước rời đi, Hậu Đôn đương định cưỡi mây bay lên, thì đột nhiên, từ dưới mặt hồ xám ngắt kia, bọt nước bắn lên tung tóe, hơn 100 con quái vật nhỏ gầm giống lao thẳng lên bờ. Hình thù chúng vô cùng gớm ghiếc, mang 4 chân, thân hình thì giống hệt như loài linh cẩu nhưng nhỏ nhắn hơn. Ác liệt thay, cái đầu của chúng lại mang hình dáng của chim đại bàng. Bầy ác thú nhe nanh giơ vuốt, tàn độc lao thẳng về phía chư tiên. Đám ác thú này vô cùng nhanh nhẹn, thoát ẩn thoát hiện, cứ nhằm lấy thân người mà bấu víu. Thân chúng chưa kịp tới, hàm răng sắc nhọn đã vươn ra xé gió rồi. Nhưng Giao Chân cùng các huynh đệ dẫu sao cũng là bậc chân tu trên Ngọc Kinh Sơn, kiếm khí tung hoành bủa vây, chỉ trong chớp mắt đã chảm hạ mấy chục con ác thú. Giữa vòng vây loạn đả, Ngọc Đỉnh phủi bụi trên áo, nhíu mày gắt lên. Đây là thứ gì vậy? Sư tỷ Từ Hàng cũng vội quay sang hỏi Giao Chân xem đã từng thấy qua giống loài này chưa. Lời Giao Chân cất lên chưa dứt, núi Côn Luân rất ít những quái thú hung dữ và quỷ quyệt như thế. Thì ôi thôi, từ phía xa xa, một đoàn đen kịt cả ngàn con quái vật cùng loạn đang cuồn cuộn lao tới như nước vỡ bờ. Tình thế vô cùng cấp bách, Giao Chân không mảy may chần chừ, liền từ trong tay áo tung ra một chú thanh điểu rực sáng thả thẳng lên trời xanh, gọi ngay 5.000 thiên binh giáng hạ. Trận chiến mở ra, quả thật kỳ dị và gian nan vô cùng. Đám quái vật này hung dữ là một nhẽ, nhưng lại vô cùng danh mãnh. Thiên binh dùng kiếm bảo vệ chân, chúng liền nhe nanh nhảy phốc lên cắn vào đùi, bảo vệ đùi, chúng cắn vào bụng, chắn được bụng, chúng lại phi thẳng lên cắn vào cổ. Đám đệ tử Ngọc Kinh Sơn công pháp cao cường, nội công thâm hậu còn có thể phòng vệ được, nhưng đối với 5.000 thiên binh thì, cha ôi, quả thực là một trận thảm sát. Máu loang đỏ rực cả mặt hồ xám. Chỉ không quá một thời thần, 5.000 thiên binh đã thiệt hại quá nửa. Giữa sương mù dày đặc và tiếng gầm rú chát chúa, Thiệp Kiêu cả người ướt đẫm mồ hôi, khản giọng vầm lên: "Giao Chân, mau gọi thêm viện binh, chúng ta sắp trụ không nổi rồi." Nghe tiếng gọi khẩn thiết ấy, Giao Chân cắn răng, vung tay hướng lên trời phát đi thêm một thanh điểu nữa. Thêm 5.000 thiên binh vùn vụt được gửi xuống. Lại chưa đầy một thời thần sau, quái thú vơi đi phần nào, nhưng hỡi ôi, xác thiên binh ngã xuống còn nhiều gấp bội. Tiếp tục phát binh, phát binh, phát binh. Tiếng hô thúc giục vang lên xé lòng. Giao Chân vội gọi thêm 5.000 quân nữa, tổng cộng 15.000 thiên binh oai hùng. Vậy mà chẳng đầy một thời thần sau đợt tăng viện cuối, quân số lại hao hụt kinh hoàng. Người bị thương, kẻ tử trận nằm la liệt khắp nơi. Đến đây chư vị ngồi nghe chắc hẳn cũng đã phát hiện ra sự kỳ lạ của trận chiến lần này rồi chứ. Quý vị thử nghĩ mà xem, đám quái thú này cùng lắm cũng chỉ khoảng trên dưới 5.000 con. Trong khi đó, 15.000 thiên binh thiện chiến bủa vây, dẫu 3 người hợp sức diệt một con quái cũng đâu đến nỗi có cục diện bi thảm như này. Cớ sao lại liên tiếp thương vong nhanh chóng đến như vậy? Lẽ nào binh tướng thiên đình lại yếu nhược đến thế sao? Hay là trong nanh vút của bọn quái thú kia mang theo kịch độc, cắn một vết là mất mạng ngay tức khắc? Nhận thấy sự tình quả thực chẳng lành, Giao Chân liền huýt sáo ra lệnh thu quân. 3 thể thần trôi qua, 15.000 thiên binh đã bỏ mạng mất 13.000 người. Đứng bên bờ hồ xám xịt, nhìn thi thể tướng sĩ chất chồng lên nhau, lòng Giao Chân đau xót khôn nguôi. Nàng chậm rãi bước tới, nghẹn ngào cúi xuống vuốt mắt cho một tử sĩ còn chưa kịp khép mí. Và chính ngay tại khoảnh khắc thiêng liêng và xót xa đó, tay nàng trượt khựng lại. Đôi mắt Giao Chân mở to kinh ngạc. Trên thân thể vị tướng sĩ này tuyệt nhiên không hề có lấy một vết cắn nào của dã thú. Vết thương đoạt mạng lại nằm ngay trên lồng ngực, là một vết đâm sắc lẹm,
hoàn toàn vừa khớp với loại binh khí anh ta đang nắm chặt trong tay. Hỡi ôi, lẽ nào họ đã tự sát hại chính mình, tàn sát lẫn nhau sao? Trong lúc Trư Tiên còn đang đứng bàng hoàng chết lạc, thì Hậu Đôn quay trở lại, nét mặt vô cùng sầu não. Huynh ấy thở dài thườn thượt rồi kể lại. Ây da, đừng hỏi nữa, đầu đầu cũng toàn những lời mắng chửi lẫn nhau. Thật may, ta gặp được sân thần núi Lộc Ngô mới hay quái thú này có tên gọi là cổ điêu. Sự đáng sợ của chúng hoàn toàn không nằm ở việc cắn xé, mà nằm ở ngay trước cổ đó. Chư vị nghe cho kỹ, phàm là người bị cổ điêu cắn trúng, tính tình liền trở nên cuồng loạn, hai mắt đỏ ngầu mà vung đao giết hại đồng loại, đôi khi còn mất hết nhân tính, ra tay tàn độc với cả cha mẹ và huynh đệ ruột thịt của chính mình. Sự thật bày ra như một gáo nước lạnh buốt tạt thẳng vào mặt. Hơn 1 vạn thiên binh tinh nhuệ không chết vì yêu thú, mà chết vì tự tàn sát huynh đệ mình khi chúng độc cổ. Giao Trân nghe xong, đấm mạnh tay xuống đất, cõi lòng dằn vặt, thống hận khôn nguôi. Cha ôi, muội thực sự quá ngốc nghếch, tại sao lại tắc trách cầu thả phát binh liên tục như vậy chứ? Sư tỷ Từ Hàng thấy vậy liền dịu dàng bước tới vỗ vai an ủi nàng, khuyên rằng việc cấp bách nhất bây giờ là tìm ra thuốc giải. Lời Hậu Đôn vừa nói về đám bách tính tính tình nóng nảy đã mở ra một manh mối quan trọng. Giao Trân vội gạt đi sự hối hận, dẫn Trừ Tiên hạ mây bước thẳng vào ngôi làng của phàm nhân để tận mắt dò xét căn nguyên. Dạo quanh ngôi làng có một điều cực kỳ lạ lùng, đó là bách tính nơi đây dù hằn học, nóng nảy với nhau nhưng lại không hề ức hiếp kẻ yếu đuối tàn tận. Đang vừa đi vừa dò la, Giao Trân đi ngang qua 2 hộ gia đình nằm cạnh nhau. Thật kỳ dị thay, nam chủ nhân của ngôi nhà bên trái bị mù mất một bên mắt, và người nam chủ nhân nhà bên phải thì lại mù cả 2 mắt. Nhận thấy sự tình có điểm quái đản, Giao Trân liền bước tới hỏi thăm nữ chủ nhân của ngôi nhà xem vì cớ gì phu quân của cô lại ra nông nỗi này. Nào ngờ, người vợ bỗng bật ra một tiếng cười sắc lạnh, kể lại rằng năm ngoái chồng thị đi câu được một con cá chép tiên, cá xin tha mạng và hứa ban cho một điều ước. Nhưng ác thay, con cá tiên lại ra một điều kiện oái oăm. Ngài ước được gì, thì hàng xóm của ngài sẽ nhận được gấp đôi. Nghe đến đây, khuôn mặt người vợ bỗng nhăn nhúm lại vì uất ức. Người nói xem có tức không chứ? Hàng xóm bên cạnh vốn dĩ đã khá giả hơn vợ chồng ta rồi. Dựa vào điều gì mà khiến họ có được gấp đôi? Giọng thị chợt rít lên đầy khoái trá, ánh mắt man dại vô cùng. Chồng ta nghe vậy nổi giận, liền thay đổi điều ước. Hắn ước rằng bản thân sẽ bị mù một mắt. Kết quả là hàng xóm bên cạnh liền bị mù cả 2 mắt. Điệu cười man dại của thị sẽ tỏa không gian, khiến Giao Trân nghe xong mà lạnh toát cả sống lưng. Chư vị nghĩ xem, nơi trần thế này lại có kẻ ác độc đến mức tự hại chính mình chỉ để mong người khác thê thảm hơn ư? Quay quần lại một chỗ, Giao Trân trầm mặc đảo tọa, nàng hít một hơi thật sâu, dọc chậm rãi, từ bi mà giảng giải cho Chư Tiên hiểu rõ căn bệnh của Lộc Ngô Sơn. Căn bệnh ấy chính là hận kẻ hơn mình đến tận xương tủy. Nàng nói, sư phụ từng giảng, loại ác tâm này có tên là tâm tật đố. Tâm tật đố chính là thập ác chi thủ, tức là kẻ đứng đầu 10 điều ác. Kẻ mang tâm này thì việc tài trời nào cũng dám làm. Bách tính Lộc Ngô Sơn trúng độc cổ điêu, khiến nội tâm đánh mất đi sự cân bằng, sinh ra ảo giác tự thấy bất công, lúc nào cũng thấy người khác đang cướp mất phần của mình. Chỉ cần tìm được phương cách điều chỉnh lại sự mất cân bằng trong nội tâm họ, dập tắt cái tâm tật đố ấy đi, đó chính là phương thuốc giải độc cao minh nhất. Lý lẽ thì đã tỏ tường rồi đó, nhưng thuốc giải thực sự ở đâu ra? Thiệp Kiêu bỗng giật mỉ vỗ trán đánh đét một cái. Trời đất, đã 3 ngày trôi qua mà Phong Tiền vẫn bặt vô âm tín, liệu đệ ấy có gặp nạn rồi chăng? Lời vừa dứt, một cơn gió nhẹ lướt qua mang theo giọng nói quen thuộc, ta đã về đây. Chư Tiên mừng rỡ quay lại nhìn, thì ôi thôi, chỉ thấy Phong Tiềm bước tới, y phục tơi tả, tóc tai rũ rượi. Dáng vẻ huynh ấy bơ phờ kiệt quệ, tay còn khẽ vuốt lại lọn tóc dài bên tai tỏ vẻ bất lực cùng cực. Phong Tiềm thở dài thuần thuột kể lại, y đang ngồi vẽ bản đồ thì bất ngờ bị một bầy quái thú lạ lùng vây hãm ròng rã suốt 3 ngày trời, lên tới gần 200 con. Đám thú này có hình dáng hệt như loài mèo hoang nhiều lông vậy. Phong Tiềm bảo, bách tính gọi chúng là quái thú loại. Tuy đông đúc nhưng chúng cắn lại không hề gây độc, chỉ xước ra ngoài thôi. Và đặc biệt thay, thịt của loài loại này lại chính là thần dược có thể điều trị dứt điểm chứng thần trí mất cân bằng. Cả đám đông nghe xong vỡ oa hỉ hả. Đạo trời sinh ra vạn vật, có tương sinh tất có tương khắc, thuốc giải chẳng phải đã bày sẵn ra đó sao? Giao Trần mừng rỡ chạy tới vỗ vai Phong Tiềm, khen chuyến đi 3 ngày 3 đêm của y thật vô cùng xứng đáng. Có phương hướng rồi, Giao Trân lập tức nhờ Ngọc Đình chế tạo gấp một pháp khí có khả năng rời non lấp bể, dịch chuyển vạn vật. Qua một đêm hì hục tức trắng, đến lúc hừng đông ló dạng trên đỉnh núi, Ngọc Đình uể oải vác theo một chiếc túi vải lớn, tỏa ánh sáng lấp lánh kỳ ảo bước ra. Y cầu nhào, đừng giục ta nữa, ta mất cả đêm ròng rã để khâu chiếc túi này đấy. Giao Trân mím cười gật đầu, lập tức ra hiệu bắt đầu kế hoạch thu phục thần thú loại. Ngọc Đỉnh đứng hiên ngang, dang dọc miệng chiếc túi vải, hướng xuống mặt đất hô lớn chú ngữ. Tức thì,
Một luồng sức mạnh vô hình cuồn cuộn hút lấy vạn vật xung quanh, từng con quái thú loại kêu meo meo thất thanh, bị cuốn tung lên trời, bay tuột thẳng vào trong túi thần. Khi con số vừa đạt mốc đúng 1.000.000 con, Ngọc Đỉnh vội vàng buộc chặt miệng túi lại, mồ hôi nhễ nhại cảnh báo mọi người. Mau đi đi, pháp thuật này của ta chỉ có hiệu lực trong nửa khắc thôi, hết thời gian đó túi sẽ rách, chúng sẽ xổng hết ra ngoài mất. Mọi người mau chóng lên đường. Cưỡi mây đạp gió, Chư Tiên tức tốc lao trở lại Lộc Ngô Sơn trước khi thời hạn nửa khắc khép lại. Vừa tới nơi, Ngọc Đỉnh tung ngay miệng túi, 1.000.000 thần thú lại ào ạt lao ra như một trận cuồng phong ngọc bích, ánh sáng vàng cổ kính đan xen lục bảo rực sáng cả một góc chân trời. Xét về thuộc tính tương sinh tương khắc, lại chính là thiên địch bẩm sinh của cổ điêu. Trận chiến diễn ra chóng vánh vô cùng, chỉ nghe thấy tiếng rú thảm thiết của cổ điêu vang vọng khắp núi rừng. 1.000.000 thần thú lại đã cắn chết tươi đúng 1.000.000 con cổ điêu ác độc. Trận đồ hóa giải này quả thực vô cùng mãn nhãn. Quái thú đã bị tiêu diệt, bách tính Lộc Ngô Sơn ngay sau đó được giao chân đem phần phát thịt của thú loại để làm phương thuốc giải độc. Khói bếp bay lên quyện với ánh chiều tà êm ả. Ngay khi nuốt trôi miếng thịt thần, một sự biến đổi kỳ diệu bắt đầu lan tỏa trong cơ thể họ. Chất độc gây mất cân bằng trong nội tâm bị tẩy rửa sạch sẽ. Tầm tật đố, oán hận tiêu tan thành mây khói. Trên những gương mặt khắc khổ bao ngày qua, những nét nộ và ai dần tan chảy, nhường chỗ cho thần thái hỉ lạc bừng sáng rạng rỡ. Sự thanh bình, sau bao nhiêu rung bão, cuối cùng đã thực sự quay trở lại nơi đây. Chư vị còn nhớ hai vị phu quân của hai hộ gia đình sát vách nhau chứ? Kẻ vì đố kỵ mà nguyện tự mù một mắt để người kia mù cả hai mắt ấy. Giờ đây, khi sự oán hắt tan biến, nghiệp chướng cũng theo đó được hóa giải diệu kỳ. Đôi mắt mù lòa của họ mờ ảo phục hồi, trong vắt trở lại. Họ nhìn nhau, thấu hiểu, buông bỏ mọi tị hiểm và trao cho nhau nụ cười chân thành. Tình hàng xóm láng giềng lại tràn hòa ấm áp. Cảnh tượng này minh chứng cho một điều: khi tâm ta đố kỵ, ta không chỉ hãm hại người mà còn tự hủy hoại chính mình. Còn khi lòng ta thiện lương, bao dung, thế gian tự ắt ngập tràn hạnh phúc. Thật đúng là những sự tích kinh thiên động địa. Để ghi nhớ lại loài thần thú đã khắc chế được căn bệnh tâm tật đố tàn độc nhất thế gian này, các bậc cổ nhân xa xưa đã lưu truyền lại trong cuốn sách kỳ thư cổ đại. Bằng chứng là, sau này trong cuốn Sơn Hải Kinh, Nam Sơn Kinh đã trịnh trọng hạ bút viết rằng có loài thú, thân hình giống mèo có lông, tên viết là loại, người nào ăn nó sẽ không đố kỵ. Vòng xoay nhân quả, thiện ác báo ứng, Âu cũng chỉ khởi nguồn từ một niệm trong nội tâm chúng ta mà thôi. Chặng đường phía trước của nhóm Giao Chân sẽ còn muôn vàn trắc trở. Mời chư vị anh hào cùng dõi theo. Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mục Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mục Ký của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.